Hứa Khải và Đàm Tùng Vận phản hồi về cảnh quay áo cưới kinh điển của họ. Có những cảnh quay trong phim truyền hình không cần kỹ xảo hoành tráng, không cần lời thoại cao trào, nhưng lại ở lại rất lâu trong ký ức của khán giả. Cảnh áo cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là một trong những khoảnh khắc như thế. Khi những hình ảnh ấy được phát sóng, cả mạng xã hội gần như nín thở, không phải vì quá phô trương, mà vì nó quá thật, một sự thật dịu dàng đến mức khiến người ta quên mất đây chỉ là một cảnh quay. Khoảnh khắc áo cưới vì sao lại trở thành kinh điển? Áo cưới trong phim ảnh vốn không hiếm, nhưng điều khiến cảnh quay này trở nên đặc biệt không nằm ở chiếc váy, cũng không nằm ở ánh đèn hay bối cảnh, nó nằm ở ánh mắt. Ánh mắt của Hứa Khải không phải kiểu nhìn ngỡ ngàng trước vẻ đẹp, mà là ánh nhìn đã quen thuộc với người đứng trước mặt mình, quen đến mức chỉ còn lại sự trân trọng. Còn Đàm Tùng Vận khi khoác lên mình chiếc váy cưới ấy, không diễn sự hạnh phúc rực rỡ, mà là một cảm giác an tâm rất khẽ, như thể cô đang đứng ở nơi mình nên đứng. Chính sự tiết chế ấy khiến khán giả tin. Phản hồi của Hứa Khải: sự bình thản của người đã hiểu vai diễn. Khi được hỏi về cảnh quay áo cưới, Hứa Khải không chọn những lời hoa mỹ. Anh nói đại ý rằng đó là một cảnh rất yên, không cần diễn quá nhiều vì cảm xúc đã tự có ở đó. Hứa Khải thừa nhận khi đứng trong cảnh quay ấy, điều anh nghĩ không phải là mình phải diễn cho thật tốt, mà là mình không được làm vỡ cảm xúc này. Anh hiểu rất rõ, chỉ cần một cử động dư thừa, một ánh mắt quá mức, toàn bộ sự tinh tế sẽ biến mất. Phản hồi ấy cho thấy một Hứa Khải đã bước qua giai đoạn chỉ tập trung vào bản thân mình trên màn ảnh để thật sự lắng nghe bạn diễn. Phản hồi của Đàm Tùng Vận cảm giác vừa là vai diễn, vừa không hẳn. Về phía Đàm Tùng Vận, cô chia sẻ rằng cảnh áo cưới là một trong những cảnh khiến cô nhớ lâu nhất, không phải vì khó mà vì quá dễ rơi vào cảm xúc thật. Cô nói khi khoác váy cưới, cô không nghĩ đến máy quay, không nghĩ đến việc khán giả sẽ phản ứng ra sao. Cô chỉ cảm nhận rất rõ sự hiện diện của người đứng cạnh mình, một cảm giác vừa an toàn, vừa khiến người ta phải tự nhắc bản thân đây là diễn xuất. Chính ranh giới mong manh ấy khiến cảnh quay trở nên đặc biệt. Sự đồng điệu không cần nói thành lời. Điều đáng chú ý là trong mọi phản hồi, cả Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều không nhắc quá nhiều đến bản thân. Họ nhắc đến cảm giác chung, cảm giác của không gian, cảm giác của khoảnh khắc, cảm giác giữa hai nhân vật. Điều đó cho thấy cảnh quay này không phải là một màn thể hiện cá nhân, mà là kết quả của sự đồng điệu. Và sự đồng điệu ấy không thể được tập luyện trong vài ngày, mà được tích lũy qua thời gian hợp tác, qua những cảnh quay rất nhỏ trước đó. Phản ứng của khán giả khi người xem cũng im lặng. Điều thú vị là sau khi cảnh quay áo cưới lên sóng, phản ứng phổ biến nhất của khán giả không phải là những bình luận ồn ào, mà là sự im lặng rất lâu. Nhiều người xem lại cảnh đó nhiều lần, không phải để tìm chi tiết mà để ở lại trong cảm xúc ấy thêm một chút. Fan lâu năm nhận ra đây không phải là cảnh khiến người ta hét lên vì ngọt, mà là cảnh khiến người ta thở ra thật nhẹ. Khi áo cưới chỉ là đạo cụ, nhưng cảm xúc thì thật. Sau cùng, cả Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều nhấn mạnh một điều: áo cưới trong cảnh quay ấy chỉ là một phần của câu chuyện. Điều quan trọng hơn là sự tin tưởng lẫn nhau trong diễn xuất. Chính sự tin tưởng ấy khiến họ không cần diễn tình cảm, mà chỉ cần để cảm xúc tự xảy ra. Một đoạn kết là cảnh quay áo cưới ấy rồi cũng sẽ trôi xa như mọi khoảnh khắc trên màn ảnh, nhưng với những ai đã từng xem, nó sẽ luôn ở đó, không ồn ào, không rực rỡ, chỉ rất yên. Và có lẽ đó chính là lý do vì sao khi nhắc lại, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều chọn cách phản hồi rất nhẹ, bởi có những khoảnh khắc nói nhiều quá lại không còn đẹp nữa. Khi cảnh quay áo cưới chính thức lên sóng, Hứa Khải không xem nó như một khoảnh khắc chiến thắng. Anh xem lại rất chậm, không phải để soi diễn xuất mà để kiểm tra một điều rất nhỏ: liệu ánh mắt khi ấy có quá nhiều hay không. Có một cảm giác khó gọi tên xuất hiện trong anh, không hẳn là tự hào, cũng không phải là hồi hộp, đó là cảm giác nhẹ nhõm vì cảnh quay ấy đã không bị phá vỡ bởi sự cố gắng quá mức, nhẹ nhõm vì anh đã kịp giữ mình ở ranh giới mong manh giữa diễn xuất và cảm xúc thật. Trong khoảnh khắc ấy, Hứa Khải chợt nhận ra mình đã không còn là diễn viên chỉ lo làm tốt phần của mình. Anh đã thực sự học được cách đặt cảm xúc của nhân vật lên trước cái tôi cá nhân, và điều đó khiến anh yên tâm. Đàm Tùng Vận khi nhận ra khán giả đã cảm được điều cô giữ kín. Với Đàm Tùng Vận, cảm xúc sau khi cảnh quay lên sóng lại mang màu sắc khác. Cô không xem ngay, cô để vài ngày trôi qua, để những phản ứng đầu tiên của khán giả lắng xuống, để chính mình cũng đủ bình tĩnh. Khi xem lại, cô nhận ra có những khoảnh khắc mình đã quên mất máy quay đang tồn tại. Cảm giác ấy vừa quen, vừa khiến người ta hơi sợ, bởi khi cảm xúc đi quá gần sự thật, người diễn viên dễ tự hỏi liệu mình có để lộ quá nhiều không. Nhưng rồi khi đọc những bình luận rất giản dị của khán giả, xem mà thấy an tâm, không hiểu sao lại thấy yên. Cảnh này không ngọt nhưng rất sâu. Cô biết mình đã không sai, cô giữ lại cho riêng mình một cảm giác rất nhỏ, được hiểu mà không cần giải thích.
Góc nhìn của fan trưởng thành khi xem lại nhiều năm sau, nhiều năm trôi qua, khi thị hiếu thay đổi, khi phim ảnh ngày càng ồn ào hơn, fan cũ xem lại cảnh áo cưới ấy bằng một tâm thế hoàn toàn khác, không còn là sự rung động nhất thời, không còn những dòng bình luận đầy cảm thán, chỉ còn lại một sự công nhận rất lặng. Fan trưởng thành nhận ra điều khiến cảnh quay ấy ở lại không phải vì nó hoàn hảo mà vì nó đủ thật. Họ thấy ở đó một kiểu tình cảm mà khi còn trẻ chưa chắc đã hiểu được, một kiểu hạnh phúc không cần chứng minh, không cần bày tỏ, chỉ cần đứng cạnh nhau là đủ. Fan nhận ra khi mình đã đi qua đủ nhiều mối quan hệ, đủ nhiều tổn thương mới hiểu vì sao ánh mắt trong cảnh quay ấy lại được tiết chế đến vậy, không phải vì thiếu cảm xúc mà vì cảm xúc đã đủ sâu để không cần phô bày. Một dư âm rất khẽ khi xem lại nhiều năm sau, fan không còn hỏi liệu họ có thật sự rung động không, câu hỏi ấy trở nên không còn quan trọng, thay vào đó họ mỉm cười và nghĩ ít nhất trong khoảnh khắc ấy mọi thứ đều rất chân thành, và đôi khi chỉ cần như vậy là đủ để một cảnh quay ở lại rất lâu trong lòng người xem. Nhiều năm sau, khi cả hai đã đi qua không ít vai diễn, đã quen với những tràng pháo tay và cũng đủ bình thản trước những lời tranh cãi, cảnh quay áo cưới năm ấy bỗng trở thành một ký ức rất khác. Không còn là cảnh nổi tiếng, không còn là khoảnh khắc được nhắc mãi, nó trở thành một dấu mốc thầm lặng. Với Hứa Khải, khi được hỏi lại về cảnh quay ấy, Hứa Khải chỉ cười, anh nói rằng đó không phải là cảnh khó nhất, cũng không phải cảnh anh dốc nhiều kỹ thuật nhất, nhưng đó là cảnh khiến anh trưởng thành, bởi lần đầu tiên trong sự nghiệp anh hiểu rằng diễn xuất không phải là làm cho người ta xúc động ngay lúc xem, mà là để họ nhớ lại sau rất nhiều năm, và vẫn thấy đúng. Anh nhớ cảm giác ngày hôm ấy khi đứng trong bộ vest, ánh sáng rất dịu, không ai nói quá nhiều, mọi người đều tự nhiên hạ giọng, giống như ai cũng hiểu nếu phá vỡ sự tĩnh lặng ấy, cảnh quay sẽ mất đi linh hồn. Và chính khoảnh khắc ấy dạy anh rằng đôi khi diễn viên giỏi nhất là người biết không làm gì thêm. Với Đàm Tùng Vận nhìn lại cảnh quay ấy bằng một ánh mắt dịu hơn rất nhiều. Cô không nhớ chi tiết kỹ thuật, không nhớ mình đã diễn bao nhiêu lần, cô chỉ nhớ cảm giác mọi thứ đều vừa đủ, đủ an toàn để thả lỏng, đủ tin tưởng để không phòng bị, đủ tĩnh cảm xúc tự chảy. Với cô, cảnh quay ấy là lần đầu tiên cô thật sự cảm thấy mình không cần chứng minh điều gì với khán giả, không cần phải đóng vai cô dâu hạnh phúc, không cần phải thể hiện bi kịch hay rực rỡ, chỉ cần đứng đó là được, và điều đó đối với một diễn viên là một bước trưởng thành rất lớn. Khi cả hai cùng nhìn lại, nếu có một điều chung thì đó là cả hai đều không xem cảnh quay ấy là đỉnh cao sự nghiệp, họ xem nó là điểm tựa, một điểm tựa để sau này khi gặp những vai diễn phức tạp hơn, khi đứng trước áp lực lớn hơn, họ biết rằng mình đã từng làm được một cảnh quay chỉ bằng sự chân thành, không cần ồn ào, không cần phô diễn, chỉ cần tin vào cảm xúc đang có. Dư âm cuối cùng, và có lẽ điều đẹp nhất của cảnh quay ấy không nằm ở những lời khen mà nằm ở chỗ khi nhắc lại cả hai đều mỉm cười rất yên, không nuối tiếc, không tiếc nuối thời gian, không cố giữ ánh hào quang, chỉ đơn giản là biết mình đã từng đi qua một khoảnh khắc rất đúng với con người của mình lúc ấy. Và với một diễn viên, đôi khi chỉ cần như vậy là đủ để cả đời nhớ.